Let's fly over Sydney, Australia. Sydney, capital of New South Wales and one of Australia's largest cities, is best known for its harbourfront Sydney Opera House, with a distinctive sail-like design, massive Darling Harbour, and the smaller circular quay port are hubs of waterside life, with the Art Harbour Bridge and esteemed Royal Botanic Garden nearby. Wollongong City, or can be called the Gong, as is affectionately referred to by locals, is New South Wales' third largest city. Just a 90-minute drive from Sydney, there's plenty by way of beaches and adventure to discover along the route. Sydney is a center for international tourists. Hotel and motel accommodations and restaurants are found throughout the city. The Sydney Harbour Bridge, one of the longest steel arch bridges in the world, and the Opera House with its glittering white shell-shaped roofs that seem to echo the sails of the many yachts in the adjacent harbour. The intricate confusion of water in buildings makes a striking impression either by day or by night. Xin chào mọi người đã đến với recap của tụi mình. Thì trường mình chính là Đại học Hoa Sen có tổ chức một cái buổi đi thực tập trải nghiệm hoặc là thực tập nhận thức ở Úc. Tụi mình sẽ được chia nhóm ra để mà làm recap. Thì cái recap này nó sẽ được biên tập dưới dạng là một cái video mà trong đó tụi mình sẽ sơ lược lại tất cả các địa điểm mà tụi mình đã từng qua trong chuyến đi này. Đoàn trường mình lần này sẽ có khoảng 20 người bao gồm 2 phụ huynh, và nhóm nhỏ của tụi mình thì sẽ có 6 người. Và đầu tiên thì tụi mình phải có mặt ở sân bay sớm 3 tiếng để mà chuẩn bị các thủ tục để mà lên máy bay đó mọi người. Bởi vì các thủ tục máy bay của Úc rất là khó và nghiêm ngặt, cho nên là các bạn phải chuẩn bị rất là kỹ càng. Đây là hình ảnh mà chị tiếp viên hàng không đang xịt khuẩn khử trùng trước khi mà bay sang Úc. Các khẩu phần ăn ở máy bay thì hôm nay mình sẽ có món mì spaghetti và có hạt điều sấy nha mọi người. Và đây là món ăn miễn phí đã bao gồm trong tiền vé máy bay. Và chuyến bay này sẽ kéo dài khoảng 8 tiếng tính cả thời gian lệch múi giờ luôn đó mọi người. Cho nên là nếu các bạn có cảm thấy đói bụng trong chuyến bay, các bạn có thể đặt đồ ăn thêm nha. Ta-da! Và hiện tại mình đã xuống sân bay và đang đứng ở băng chuyền để mà chờ hành lý. Tụi mình đã đáp xuống sân bay ở thành phố Sydney và sân bay này cũng tên là Sydney. Và lưu ý là khi các bạn ở trên máy bay, các bạn sẽ nhận được một tờ khai như thế này. Tờ khai sẽ cung cấp thông tin cụ thể hơn của bạn cho Hải quan Úc. Thì cái này quan trọng là các bạn hãy điền thật lòng thôi. Và các bạn cũng sẽ được hỗ trợ từ bên Bến Thành Tourist, chính là cái bên dẫn đoàn của chuyến hành trình này đó mọi người. Có thể nói rằng là những thành phần ưu tú của trường Đại học Hoa Sen. Chúng ta đang có mặt ở tại sân bay Sydney. Sau chúng ta có một cái khoảng hành trình bay hơn 8 tiếng đồng hồ. Có mệt không các bạn? Mệt không? Hơi mệt chút chút không bạn thấy là anh đi xuống là thấy các bạn cũng ngủ ngon mà. Mệt nhiều hả? Tuy nhiên là chúng ta được đổi lại với thời tiết không khí của Sydney. Mùa xuân rất là tươi mát nhà mình ha. Và thứ đập vào mắt mình đầu tiên đó chính là vẻ đẹp của nước Úc. Mình bị choáng ngợp bởi thiên nhiên, bởi các thành phố của nước Úc. Mỗi nơi mình lia tầm nhìn qua mình đều phải mắt chữ A mồm chữ O. Mỗi góc phố, mỗi con đường nhỏ đều khiến cho mình phải lập tức là bật điện thoại lên để mà ghi lại những hình ảnh cho các bạn. Còn những thước phim thú vị nữa thì mình xin mời các bạn xem tiếp video nha. Thì ở nước Úc này còn có một cái đặc biệt nữa mà nó khác ở Việt Nam, đó chính là bác tài và vô lăng sẽ nằm ở phía bên phải và bác tài sẽ lái xe ở làn đường bên trái.
Đến với nước Úc thì các bạn cũng nên chuẩn bị tinh thần là mình sẽ đi bộ từ địa điểm này cho tới địa điểm kia rất là nhiều, phù hợp với lối sống của người Úc, cũng là người ta rất là thích đi bộ. Còn đây chính là hệ thống tàu điện của Sydney. Đây là một hệ thống gọi là mang tính biểu tượng của thành phố. Bây giờ cũng là 10 giờ sáng rồi, cho nên là tụi mình sẽ ghé ngang một cái quán phở để mà ăn một bữa sáng trễ. Vâng, chúng ta chọn bắt đầu cái chuyến hành trình này bằng một bữa ăn của Việt Nam. Đây là kích cỡ của một tô phở Việt Nam nhưng mà được chế biến theo khẩu phần của người Úc, rất là to rồi mọi người. Ta-da! Và đây là điểm tham quan du lịch chính thức đầu tiên của chuyến hành trình này. Các bạn có đoán được đó là nơi nào chưa? Đây là nơi mà tụi mình đã từng chỉ được xem qua màn ảnh mà thôi. Thì bây giờ chúng ta đã được nhìn nó tận mắt. Đó chính là nhà hát Opera Sydney, rất là lộng lẫy luôn. Các bạn còn có thể hướng ánh nhìn ra vùng vịnh lóng lánh Darling Harbour của Sydney. Mà phía đằng xa kia chính là cầu cảng. Trên cầu còn có lá cờ của nước Úc và lá cờ của người thổ dân Úc. Nếu các bạn nhìn kỹ, các bạn còn có thể thấy người đứng ở trên đó nữa. Sydney Opera House, hay còn có một cái tên Việt Nam thân thương khác là nhà hát con sò. Mặc dù là một biểu tượng của Úc, nhưng các bạn có biết là công trình này được thiết kế bởi một kiến trúc sư người Đan Mạch có tên là Björn Utzon. Và công trình này được khởi công xây dựng vào năm 1957 và hoàn thành vào năm 1973 dựa trên hình dáng của những chiếc cánh buồm đang căng gió. Và vào năm 2007, nhà hát đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Ngoài ra thì khi đến đây chúng mình còn được chào đón bởi một dòng chữ được tạo bằng khói do một chiếc phi cơ trên bầu trời nước Úc. Chắc là ai đó đã có một màn tỏ tình ấn tượng ở đây. Hello. Bên trong nhà hát còn có rất nhiều các địa điểm tiện ích và giải trí, ví dụ như là quầy bar hoặc là các sân khấu kịch. Tiếp theo là mình sẽ ăn trưa tại một nhà hàng món Á, thì cụ thể chính là đồ Trung Hoa đó mọi người. Thì khẩu vị đặc trưng của đồ Hoa chính là nó sẽ khá là mặn và nó hơi cay nữa. Và một bữa ăn ở đây thì có rất là nhiều món, cho nên là các bạn hãy chuẩn bị cái bụng của mình thật là trống nha, để thưởng thức tất cả các món. Ví dụ như là mình có các món cháo với hột vịt Bắc Thảo nè, rồi món rau xào, món chả giò chiên và cuối cùng tráng miệng với lại một loại bánh nó giống như là bánh pudding. Mời các bạn ơi, tập trung qua bên này nha các bạn ơi. Và điểm tham quan tiếp theo của chúng ta có tên là The Rocks. Thì The Rocks là một khu phố lịch sử nằm gần cảng Sydney, nổi tiếng với những con đường đá cuội, các tòa nhà cổ và không khí văn hóa phong phú. Khu vực này được thành lập vào năm 1788 và là nơi sinh sống đầu tiên của những người định cư châu Âu. The Rocks đã trải qua nhiều giai đoạn phát triển và chuyển mình, từ một khu vực nghèo nàn đến một điểm du lịch sôi động. Và bên trong khuôn viên này còn có một địa điểm nữa, chính là Mrs. Mercury's Chair, hay ghế đá của bà Mercury, là một điểm tham quan nổi tiếng ở Sydney nằm trong công viên lịch sử Mrs. Mercury's Point. Ghế đá được làm bằng đá sa thạch và được xây dựng vào năm 1810 theo yêu cầu của Elizabeth Mercury, vợ của thống đốc Lachlan Mercury. Bà thường ngồi đây để ngắm cảnh bến cảng Sydney và chờ đợi những con tàu trở về từ biển. Ghế đá này không chỉ là một biểu tượng của tình yêu của bà dành cho cảnh quan, mà còn là một phần quan trọng của lịch sử Sydney. Và đằng xa kia giữa vùng vịnh hiện lên một ngọn hải đăng cũ đã bị bỏ hoang. Sự cô đơn của những người gác đèn trên đó chúng ta có lẽ sẽ mãi không bao giờ mường tượng được. Tiếp theo thì tụi mình sẽ không ở Sydney nữa mà sẽ rời đi để mà tới một thành phố khác. Chắc hẳn thành phố này các bạn có thể sẽ chưa bao giờ nghe tên. Nó có tên là Wollongong. Và có một điều đặc trưng mà các bạn có thể thấy đó là ở Úc cũng có rất là nhiều những cái đường hầm nha mọi người. Và do là từ Sydney cho tới Wollongong phải đi mất gần 3 tiếng. Và cho nên là khi tới thành phố này chúng ta sẽ tiến thẳng vào khách sạn luôn để nghỉ ngơi một chút. Và đây chính là phòng khách sạn của mình. Khách sạn có tên là Sage Hotel. Và sau đó thì chúng ta cũng sẽ được phục vụ bữa tối tại khách sạn luôn. Như các bạn cũng đã thấy là sáng hôm nay chúng ta ăn đồ Việt Nam, buổi trưa chúng ta ăn đồ Tàu, thì tối chúng ta ăn đồ Tây cho nó cân bằng nha mọi người. Đây là món steak thịt bò rất là thượng hạng luôn. Và sau khi dùng bữa tối thì lịch trình của tất cả các ngày trong chuyến đi này đều là tự túc hết. Đó cũng sẽ là một cái cơ hội để chúng ta có thể
tự mình khám phá Sydney cũng như là Wollongong về đêm, để mà chúng ta sẽ có một cái trải nghiệm của riêng cá nhân mình bên ngoài chương trình. Với kinh nghiệm mà chúng mình đã có được thì ở Wollongong hoặc là Sydney á, thì rất nhiều địa điểm nó chỉ mở cửa ở một số khung giờ nhất định, ví dụ là 5 giờ chiều nó đã đóng rồi. Hiện tại tụi mình đang tự trải nghiệm mà mua vé tàu đó mọi người. Các bạn nên xin hướng dẫn của hướng dẫn viên hoặc là dân địa phương trước nha. Nếu không thì rất là vất vả, như tụi mình nãy giờ nó phải chạy vòng vòng để kiếm cái tàu đúng á. Và cuối cùng thì mình cũng đã lên được tàu rồi. Ủa uống thiệt vậy hả? Và xin chào buổi sáng mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ ăn buffet sáng tại khách sạn Sage Hotel với những món ăn sáng kiểu Úc khá là đơn giản. Ngoài ra chúng ta có thể hướng tầm mắt để nhìn ra sân vận động ở thành phố. Và địa điểm tiếp theo có tên gọi là Kiama Blowhole. Đây là một điểm tham quan rất nổi tiếng nằm ở thị trấn Kiama. Wow. Và đây là một hiện tượng tự nhiên độc đáo, nơi nước biển từ dưới đáy đại dương phun lên qua một lỗ hổng trong đá, tạo ra những cột nước cao và ấn tượng. Kiama Blowhole được hình thành từ quá trình xói mòn đá tự nhiên, và hiện tượng phun nước mạnh mẽ này thường xảy ra vào những ngày có sóng lớn hoặc gió mạnh. Khi nước biển tràn vào lỗ hổng, nó được đẩy lên cao tạo ra những màn phun nước ngoạn mục có thể lên tới 25 mét. Khu vực xung quanh Kiama Blowhole cũng rất là đẹp, với các vách đá, bãi biển và công viên xanh mát, là nơi lý tưởng cho các hoạt động như đi bộ đường dài và ngắm cảnh. Đây là một điểm đến thu hút đông đảo du khách, mang đến trải nghiệm thú vị và ấn tượng về vẻ đẹp thiên nhiên của nước Úc. Tiếp theo chúng ta sẽ tham quan bảo tàng nghệ thuật thành phố Wollongong. Thì bảo tàng nằm ở trung tâm thành phố Wollongong. Bảo tàng này được trưng bày nhiều tác phẩm nghệ thuật hiện đại cũng như là đương đại, và các triển lãm nghệ thuật từ địa phương và quốc tế. Bảo tàng cũng thường tổ chức các sự kiện, hội thảo và hoạt động giáo dục. Đến với bảo tàng thì tụi mình được có thêm rất là nhiều kiến thức, mở mang tầm mắt và lĩnh hội được rất nhiều tầm nhìn mới, bởi vì các tác phẩm ở đây được sưu tầm từ rất nhiều nơi trên thế giới và của rất nhiều tác giả khác nhau. Ngoài ra thì bảo tàng còn có một chiến dịch rất là thú vị, đó là bảo tàng sẽ cung cấp cho chúng ta những tờ giấy như thế này, và chúng ta sẽ ghi ý kiến cá nhân của mình về chủ đề là có hay không đồng ý với việc là người nhập cư hoặc là người tị nạn vào nước Úc đó mọi người. Và sau đó thì bảo tàng sẽ tổng hợp và làm thành một cái tác phẩm như trong hình này. Và sau đó thì chúng ta sẽ được thoải mái sải bước cũng như là mua sắm tại trung tâm thành phố Wollongong. Ngoài ra thì trong khuôn khổ của thời gian đi mua sắm á, thì các bạn có thể tách ra để đi tới biển Wollongong chơi ha. Thì biển ở đây rất là xanh, rất là sạch nhưng mà rất là lạnh.
Xin chào mọi người, và hôm nay đã là ngày thứ tư của chuyến hành trình 7 ngày này rồi nha. Hello mọi người, hiện tại mình đang có mặt tại Scenic World. Thì hiện tại là chỉ có 15 độ thôi cho nên là trời rất là lạnh luôn, rất là đã luôn. Hiện tại là 10 giờ sáng và 15 độ đã rất lạnh luôn mọi người. Đây là cái đồng hồ hơi nước nè. Đó. Cái đồng hồ này bằng hơi nước rất là lạ luôn đó mọi người. Vận hành bằng hơi nước thì do một nhà khoa học người Canada chế tạo ra. Rồi, các bạn chúng ta nhận vòng đeo nha. Thuộc khu vực Blue Mountains, Scenic World là địa điểm thú vị với các phương tiện di chuyển độc đáo như cáp treo và tàu hỏa xuyên núi. Du khách có thể thưởng ngoạn cảnh đẹp ngoạn mục của thung lũng Chamison. Lơ lửng trên chiếc cáp treo có thể chứa tới hàng trăm người, mình được nghe về lịch sử hình thành của thung lũng Blue Mountains và những giai thoại về những đỉnh núi khi xưa người ta có thể lên được, nhưng bây giờ cầu thang đã xuống cấp và người ta phải dừng việc khai thác du lịch lại. Hay câu chuyện về những cây dương sĩ, ngỡ đầu là những loài cây mỏng manh nhưng có thể đã có mặt trước chúng ta rất nhiều năm về trước, ngay cả thời mà loài khủng long phi điểu vẫn còn tồn tại. Toàn bộ khuôn viên này chính là khu bảo tồn thiên nhiên Blue Mountains, nằm cách Sydney khoảng 2 giờ lái xe. Blue Mountains là một khu vực thiên nhiên tuyệt đẹp với những dãy núi, thác nước và rừng rậm. Nơi đây nổi tiếng với các hoạt động ngoài trời như đi bộ đường dài, leo núi và ngắm cảnh. Ở đây còn có 3 ngọn núi mang tên là Ba Chị Em, rất là thu hút khách du lịch. Còn đây chính là chiếc tàu hỏa xuyên núi mà mình có nói lúc nãy. Bây giờ chúng ta hãy cùng trải nghiệm nó thôi nào. Trời ơi, sắp lớp. Vô. Nó đang tụt xuống, tụi quá. Trời ơi, nó tụt xuống. Cái này người đầu tiên là sướng nhất á, người đầu tiên sẽ là phê nhất á. Không thể nào lùi vui á. On the left-hand side. If you want to head to the blue ride, the cableway, simply head upstairs. Mình làm lại, quay lại được không? Làm lại đi. Đang phê rồi. Between the two tribes, their father with the magic wand turned them to stone to protect them, while a witch doctor from the other tribe turned their father into a lyrebird, which scratches around down in the rainforest. And they say that's the three sisters' father scratching around trying to find his... Sorry, I'm just getting engaged on who's actually listening. That's right. Wow, your level of amazement ceases. Anyways, okay. Underneath us on the right-hand side, if you found that swing exciting, you would find the roller coaster exciting, obviously. Underneath us on the right, there's a white scaffolding-like material. If you're short like me or on the left-hand side like me as well, you'll see it over the car park when you exit today. Uống nước này mọi người xem nha. Ai mà chưa có người yêu thì uống vào đi. Người yêu vừa đẹp trai vừa học giỏi. Uống thử đi con. Nước thánh. Uống xong hết chưa để đi tiếp nè. Em phải tươi. Say hi. Hi Minh. Say hi. Dễ thương đó. Nó làm giống thật ghê luôn á. Sau khi đã trải nghiệm hết tất cả các phương tiện ở Scenic World thì ở Blue Mountain còn có một cửa hàng nhỏ bán đồ lưu niệm mà chúng ta cũng có thể ghé tới để mà lựa chọn những món đồ thích hợp của mình ha. Các bạn lưu ý một điều là ở cửa hàng này chỉ thanh toán bằng thẻ thôi nha mọi người. Địa điểm mốc nối tiếp theo trong lịch trình là một công viên hoang dã rất là chất lượng. Featherdale Wildlife Park nằm ở gần Sydney là nơi lý tưởng để khám phá động vật hoang dã Úc.
Công viên này cho phép khách du lịch tương tác gần gũi với các loài động vật đặc trưng của Úc như là kangaroo, koala và nhiều loài chim khác. Có thể các bạn chưa biết là công viên này đã được thành lập vào năm 1972 và là nơi bảo tồn rất nhiều loài động vật nguy cấp đang bị đe dọa tuyệt chủng. Đến với công viên quốc gia này thì chúng em được hiểu thêm về tầm quan trọng của bảo tồn động vật hoang dã, được giáo dục và nhận thức và được tương tác với các loài động vật rất là thân thiện. Và đây cũng là một nơi đóng góp cho ngành du lịch của địa phương. Ngoài ra thì Featherdale cũng là một nơi rất là thích hợp để nghiên cứu về các loài sinh vật này. Cái gì của té vậy? Hello. Con này không ăn nè. Thấy coi là sao? Nó bị bạch tạng. Cô găng này bị bạch tạng. Cô gắng ha. 2, 3. Kangaroo, máy lọc nước hàng đầu Việt Nam. Sao em nhảy theo nó đi? Chê. Chưa nó quên á. Nó vì sao? Quá trời. Vô nè. Anh sao anh chơi, anh đưa đi. Không có nhìn thấy, nó chỉ cảm biến bằng âm thanh thôi, nó nghe tiếng. Cái bọn này đâu có nhìn thấy đâu, nó mù mắt mà. Em cũng thấy như trường. Sao dài vậy? Ủa sao dài vậy? Dễ thương đó. Xin chào mọi người đã tới với ngày thứ 5 của cuộc hành trình này. Thì hôm nay mình sẽ tham quan một cái nhà thờ rất là lớn và rất là nổi tiếng tại Sydney. Vâng, nhìn hình dáng bên ngoài của nhà thờ này các bạn cũng có thể thấy là nó rất là giống nhà thờ Đức Bà ở Sài Gòn. Thì nhà thờ này ở đây cũng có tên gọi là nhà thờ Đức Bà, nhưng mà là nhà thờ Đức Bà Sydney, hay còn có tên gọi khác là St. Mary's Cathedral, là một trong những công trình kiến trúc nổi bật của thành phố với phong cách Gothic. Nơi đây không chỉ là một địa điểm tôn giáo mà còn là địa điểm tham quan hấp dẫn cho du khách. Nhà thờ được khởi công xây dựng vào năm 1868 và hoàn thành vào năm 1928. Đây là nhà thờ chính của Tổng giáo phận Sydney và được xây dựng để phục vụ cộng đồng Công giáo trong khu vực giai đoạn đầu trước khi có nhà thờ hiện tại. Một nhà thờ nhỏ hơn đã được xây dựng vào năm 1821. Tuy nhiên, do sự gia tăng số lượng tín đồ và nhu cầu tôn giáo, quyết định xây dựng nhà thờ mới đã được đưa ra. Kiến trúc sư chính là William Wardell, người đã đưa ra thiết kế theo phong cách Gothic Revival, một phong cách phổ biến vào thế kỷ 19, đặc trưng bởi các yếu tố như vòm nhọn, cửa sổ kính màu và các tháp cao. Sau nhiều thập kỷ xây dựng, nhà thờ chính thức được hoàn thành và khánh thành vào năm 1928. Bên cạnh những điểm tham quan du lịch thông thường thì chuyến du lịch trải nghiệm lần này đặc biệt ở chỗ là
chúng mình sẽ được tham quan các trường đại học cũng như là các công ty tập đoàn. Đầu tiên chúng ta thấy được đặt chân tới khuôn viên của trường đại học Sydney. Trường đại học Sydney là một trong những trường đại học lâu đời và danh tiếng nhất ở Úc. Trường nổi bật với nhiều ngành học và có khuôn viên đẹp mắt, thu hút sinh viên quốc tế. Đặc biệt là trường còn có đầy đủ tất cả các cơ sở hạ tầng, ví dụ như là hiệu thuốc, bưu điện, cửa hiệu, sân vận động thể thao. Khuôn viên trường thì rất là rộng, khiến cho tụi mình đi bộ mỏi chân luôn. So I came here and I was really surprised about the architecture as you have seen today. So firstly, I give you a question. So what this make you think about like the movie, the scene, what movie you can tell? Harry Potter. Yeah, Harry Potter. Ngôi trường lâu đời nhất nước Úc này được thành lập vào năm 1850. Một số môn học tiêu biểu của Đại học Sydney bao gồm là khoa học xã hội, kinh tế và kinh doanh, khoa học và công nghệ, y tế và khoa học sức khỏe, môn luật, nghệ thuật và môn giáo dục. Học phí cho một sinh viên quốc tế thường dao động từ 30.000 cho tới 45.000 đô Úc mỗi năm và từ 6 tới 10.000 đô Úc cho sinh viên địa phương. Và sau khi tham quan thì tụi mình đều có dự định mong muốn học tại ngôi trường danh giá này. Và tiếp theo, đây chính là Bảo tàng lịch sử hàng hải Úc, một địa điểm đã được tinh tế lồng ghép vào trong lịch trình hôm nay giữa những chuyến thăm trường đại học và doanh nghiệp. Australian National Maritime Museum nằm ở Darling Harbour, Sydney, trưng bày các hiện vật và triển lãm liên quan đến lịch sử hàng hải của Úc. Du khách có thể khám phá tàu chiến, tàu cổ và nhiều hoạt động tương tác khác. Và ngay sau khi ăn trưa thì tụi mình đã lập tức bước chân vào một căn phòng của một công ty như thế này đây, khiến cho chúng mình có cảm giác ngỡ như là đang được tham gia một cuộc họp khẩn với đối tác. Và đối tác mà mình đang muốn nói tới ở đây chính là công ty Infinity Capital. Thì đây là một công ty tài chính có trụ sở tại Sydney, chuyên cung cấp dịch vụ tư vấn, đầu tư và quản lý tài sản. Càng được nghe thuyết trình, mình càng được hiểu biết thêm về cách vận hành của một công ty là như thế nào. Đây là một cơ hội tuyệt vời để mình có thêm kinh nghiệm và trải nghiệm trong môi trường việc làm ở Úc. Và đặc biệt là nếu các bạn đang học trong ngành kinh doanh hoặc là tài chính, các bạn có thể hoàn toàn cân nhắc là có thể làm việc trong công ty này trong tương lai. Australia laws, we have basic law here and the working more curious here. But for the sales jobs. Hello guys, it's really enjoying more time for me to share my opinions with you guys. Thank you. Hopefully we can see next So time nice. when you're around Australia. Okay. Thank you. Please. Thank you. Bye. So very potential, right? Let me introduce Hai người thích công tác của Thank you so much. Thank you. Ôi, túi gì để đổi. Và xin chào mọi người đã tới với ngày thứ 6 của chuyến hành trình này. Hôm nay chúng ta sẽ đi tham quan tiếp một trường đại học cũng không kém phần nổi tiếng, đó chính là trường UTS. Students comment it looks like a crumpled paper bag. Yeah. It is an interesting building because as you can see, the bricks and the floor plate of the curvature and the bricks themselves are quite rigid in its geometry. University of Technology Sydney, hay còn gọi là trường đại học công nghệ Sydney, là một trong những trường đại học hàng đầu tại Úc, nổi tiếng với các chương trình học hiện đại và nghiên cứu đổi mới. Trường có rất nhiều ngành học đa dạng và cơ sở vật chất hiện đại. Hầu như là mọi ngành đều được xây dựng một ngôi trường riêng, một tòa nhà riêng trong đại học UTS. Đơn cử như đây là một tòa nhà của ngành thiết kế. Các sinh viên có một môi trường rất tối ưu để làm việc, học tập. Khuôn viên của đại học cũng rất rộng, nó bao gồm như cả một con phố. Đây là một căn phòng học của đại học UTS được thiết kế theo dạng hình tròn. Điều này là giúp tối ưu hóa tiếng giảng bài của giáo viên đến tất cả các học sinh ngồi trong lớp, dù là ở vị trí nào. Và đây cũng là thiết kế phòng học mà mình đã được thấy ở Đại học Hoa Sen. Và hôm nay đại học này còn chào đón chúng ta bởi một giảng viên và cả một trợ lý, trợ giảng. Ngay cả các bậc thang của đại học cũng được thiết kế một cách rất là lấp lánh như thế này đây. Đây là mô hình của
tòa nhà kinh doanh. Cầu thang thiết kế sáng ốc theo hình dạng ADN. Còn đây là khu vực thư viện, phải rất là tĩnh lặng ở đây. Và đây là phản ứng của các nhà khoa học ở trong phòng thí nghiệm khi mà gặp gỡ sinh viên Hoa Sen. Và cảm nghĩ của nhóm tụi mình sau khi tham quan và trải nghiệm môi trường của Đại học UTS thì tụi mình nhận định đây là trường đại học the best. And then we can go upstairs. Okay, welcome. Thank you. The needs of the industry. It's what Southern Cross University is all about, the fact that we are the only hotel school in Australia that is a boutique hotel school. Và ngôi trường cuối cùng, the last but not least, the Hotel School. Nếu mà bạn nào đang học về dịch vụ khách sạn thì các bạn có thể cân nhắc học ngôi trường này nha. The Hotel School là một trường đào tạo chuyên về ngành khách sạn và du lịch, kết hợp giữa lý thuyết và thực hành. Trường nằm tại các thành phố lớn của Úc như Sydney và Melbourne, cung cấp các chương trình cử nhân, thạc sĩ và các khóa học ngắn hạn. The Hotel School nổi tiếng với sự kết nối mạnh mẽ với ngành công nghiệp, giúp sinh viên có cơ hội thực tập và việc làm sau khi tốt nghiệp. More like concentrate and easier for the time management as well. So that's why for Southern Cross University, no matter you study with us or study other campus, we are using the new knowledge as well, and I will tell you more about this as well. So up during the presentation, you can have any questions, you can let me know. And at the end of the presentation, I will have some questions for you. And the question will give you some gift for you as well. Okay? So we concentrate. But I try to not inform. Đang là negotiate và đang là trong quá trình đàm phán để ký cái MOU. Thì có thể các bạn học ngành Hotel Management và Hospitality của Hoa Sen thì các bạn sẽ được chuyển đổi học qua bên này, các bạn sẽ có thể được chuyển đổi một số môn và thậm chí là các bạn sẽ làm báo cáo thực tập ở bên này luôn. Các em hiểu không? Tức thay vì các em thực tập Việt Nam, các em sang bên này đăng ký thực tập 6 tháng. Nhưng ở đây họ có 6 tháng học và 6 tháng được đi làm. Và đi làm là gần như là họ báo đầu luôn, tức là họ sẽ xin cho em cái chỗ làm luôn. Và tất nhiên là các em không phải làm những cái nghề như là housekeeping hay là những cái mà cũng em vẫn là frontline, hoặc là có thể là lễ tân, hoặc là đón tiếp, hoặc là trợ giúp khách vân vân. Và các em nhìn cái biểu ở cái bảng biểu là cô đang phân tích cho các em cái dòng tiền. Cái dòng tiền tụi em phải, tức là có thể tụi em học phí tụi em học hotels, casinos, bars, clubs, restaurants. You want in aviation, you want in cruise ships. And then within that, you've got different roles as well. You can do events, you can do sales, gaming, food and beverage, so it can really take you anywhere, I believe. Even at an entry-level position, if they know that you're from a hotel school, they know that you want this career and you're looking at a career long-term within the industry. They really think about all the small details and make sure that we know what we're doing when we go to the workforce. There are a lot of different mechanisms that the university degree allowed me to apply a lot of my study in a practical setting. And you're looking where is something higher than just a normal bachelor degree? The subjects we're doing are very contemporary, they're current, they're forward-looking. We have events, a hospitality and a tourism major within our undergraduate program. The diploma was a good way to get me started. It was more than just, your foot in the door. It was a real opening to what is hospitality, how to conduct yourself professionally. I knew I wanted to continue on this course and go on to a full bachelor. I'm doing a pathway program, which is the associate degree, which is a 2-year course. But at the end of my 2-year course, I can top it up with an extra year and get my bachelor.
You can also do this with the diploma as well. Being based really in the industry environment, coupling that with the academic side, to be able to apply effectively, take on a new position and excel. So that is all you can see in the different campuses. So there's some picture from Melbourne campus, there's some picture from the Brisbane campus. This is our student area, so usually students can have a break, have lunch. Sometimes they take some break here, or they can use the computer time here as well. Of course, we have a new phase table tennis where you have time to play. Đánh bóng bàn, đánh pickleball. Table tennis, not pickleball. Pickleball. Mini em pickleball. Em cho một cái vào đây rồi đi qua bên kia, em hiểu không? Không phải đánh gì. Ai biết đánh bóng bàn không? Chào mừng đến với trường Hotel School in Australia. Yeah. Còn đây là phần quà thịnh soạn mà trường đã chuẩn bị cho chúng mình. Và địa điểm mà tụi mình sẽ ghé thăm cuối cùng đó chính là một cái DFO Homebush. Thì đây là một cái thiên đường bán đồ giảm giá luôn đó mọi người. Nếu mọi người cần mua đồ gì ở Úc thì các bạn có thể đến đây để mà mua nha. Đặc biệt là các loại đồ may mặc và giày dép. DFO Homebush là một trung tâm mua sắm outlet lớn nằm ở Homebush, Sydney. DFO hay Direct Factory Outlet cung cấp nhiều thương hiệu nổi tiếng với mức giá giảm. Đây là điểm đến ưa chuộng của nhiều người tiêu dùng tìm kiếm hàng hóa chất lượng với giá cả phải chăng. Trung tâm có không gian rộng rãi, các cửa hàng đa dạng và thường xuyên tổ chức các sự kiện và chương trình khuyến mãi hấp dẫn. Và trong chuyến đi field trip lần này thì mình chỉ có ở 2 khách sạn thôi. Một là khách sạn Sage ở Wollongong, còn đây là khách sạn Ibis ở Sydney. Sẵn tiện mình cũng sẽ quay một vòng cho các bạn xem ha. Trèo đến khi ta xa bờ rồi ngưng tay cho nó trôi. Không muốn bơi vì chìm đắm trong ánh mắt nàng. Hoàng hôn bông rồi gió bút trên lớp cát vàng. Dắt nàng đến nơi vắng người. Nàng im lặng thế là biết rồi.
Review cái dao đi bạn. Đây là cái dao rất là dao luôn nha mọi người. Nó rất là giống cái dao Việt Nam mà nó có răng cưa mà nó có hình lượng sống Rồi. Đó, giờ mình sẽ cắt miếng này nha. Làm sao để dùng dao? Đây. Ôi, mình hơi dùng vậy các bạn thông cảm nha. Tay anh cầm để vậy nè. 500 ngược rồi. Bây giờ ăn đâu biết ăn sang sao đâu. Ăn này sang trứng quá à. Ok. Wagyu beef này ngon lắm à. Các bạn ơi, anh gửi một cái mã quy code lên trên group. Các bạn chúng ta làm cái review đó thì sẽ được free bia nha. Mỗi người một chai bia, một review được free một chai bia. Lúc mà đem lên bàn ăn là vẫn còn nấu luôn. Đây là bữa trưa cuối cùng nha, bữa trưa cuối cùng ở Sydney. Thấy món ăn hôm nay sao vậy bạn? Món ăn đây rất là Việt Nam luôn, mình rất là nhớ. Nói chung là mình khá dễ ăn mà ăn nào cũng được trơn. Mà Việt Nam thì quá tuyệt rồi. Ăn cái nhớ về Việt Nam, ăn cái là bay về Việt Nam liền. Nhưng mà nhớ giúp dùng quà là 1 giờ. Và ngay sau đây là các clip mà tụi mình đã phỏng vấn được một phụ huynh ở trong đoàn. Xin mời các bạn theo dõi. Member in Hoa Sen University, Fellowship in Australia, I find the program so dynamic and inspiring to participate in. So curious to explore. The program has been organized well, smoothly, systematically, with coherent and compassionating. In addition, with the film, the group leader very really professional, adorable, and good in communication. He properly lead on the group to the success. The value to individual student work progress in long term of development and in short term for studying completion. I love to send my gratitude to my university for their inspiring this program to all students and family as well. Thank you and have a nice day. Xin chào mọi người, mình tên là Ngọc Tỷ, còn đây là bạn Kim Hiền. Hôm nay mình sẽ phỏng vấn bạn Kim Hiền về chuyến đi Úc của trường Hoa Sen. Xin chào bạn, thì nghe nói đây là lần đầu tiên bạn đặt chân đến nước Úc. Cho mình hỏi là trải nghiệm của bạn cảm thấy lần đi chuyến đi này như thế nào ạ? Mình thấy chuyến đi này rất là ý nghĩa giống như mình, tại vì á đây là lần đầu tiên mình được đi nước ngoài và lần đầu tiên á mình được nhìn thế giới xung quanh khác hẳn ở Việt Nam mình luôn. Kiểu mọi thứ nó rất là hiện đại và nó mở ra nhiều cơ hội mới để cho mình tiếp tục phát triển trong sự nghiệp học của mình luôn. Bạn có suy nghĩ hoặc là bạn có cảm thấy là chuyến đi này có thể giúp ích được gì cho bạn trong cái quá trình học tập hoặc là những cái dự định tương lai sau này không? Mình có, tại vì á mình đang sau khi mình đi cái chuyến đi này á thì mình muốn apply cho các trường ở nước Úc. Mình cảm thấy là mình hợp với mình nói nhà cảm ơn trường Hoa Sen đã mở rộng cái chương trình này để cho mình được tiếp tục học hỏi cho con đường học tập của mình hơn. Và tới câu hỏi cuối cùng nha, vậy bạn có mong muốn là có một dịp nào đó trường Hoa Sen của tụi mình sẽ cho bạn được đặt chân lại tới nước Úc hoặc là sẽ có những cái chuyến đi nhiều nước khác trên thế giới không? Mình có, tại vì tại vì cái chuyến đi này á giúp cho mình gặp được nhiều người bạn như ở đây nè, các bạn rất là dễ thương và thầy cô của trường cũng rất là dễ thương, tận tình chu đáo cho tụi mình trong suốt chuyến đi, giúp cho tụi mình còn những người lạ trở thành những người bạn và mình rất là trân trọng trường và mình mong mà sẽ có nhiều chuyến đi sắp tới của trường đại học Hoa Sen nhiều hơn nữa. Cảm ơn bạn. Mặc dù là tổng chi phí của chuyến đi này rơi vào con số khoảng 60 triệu Việt Nam đồng là một mức giá khá cao, nhưng mà chúng mình thấy những trải nghiệm ở đây thật sự rất xứng đáng. Sau chuyến đi này chúng mình cũng đã mở rộng thêm được nhiều các mối quan hệ, biết được thêm nhiều điều thú vị bằng chính đôi mắt của mình và nắm bắt thêm nhiều cơ hội quý báu. Nhân đây chúng em cũng xin cảm ơn trường Hoa Sen đã tổ chức cho chúng em một chuyến đi thật là ý nghĩa như thế này. Mong trường sẽ thật thành công để tổ chức thêm nhiều chuyến đi bổ ích như thế này nữa nha. Còn bây giờ thì hãy cùng hô vang tên trường nha. Hoa Sen in Australia. Time to say goodbye. Our day was great now.
It's time to go home. It's getting late. We've laughed and played under